Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, bệnh đau dạ dày gây cho bệnh nhân cảm giác rất khó chịu, bị trói buộc khi ăn uống. Xung quanh căn bệnh này thì có rất là nhiều thông tin, những cái kiến thức khác nhau. Trong chương trình tư vấn sức khỏe ngày hôm nay, chúng tôi xin được tập trung vào việc sử dụng thuốc và thực phẩm để hỗ trợ cho căn bệnh này. Chúng tôi đã mời đến trường quay thạc sĩ dược sĩ Phan Văn Hiệu. Xin kính chào dược sĩ. Xin chào MC Thanh Phương và kính chào quý vị khán giả. Xin anh có thể cho biết là bệnh đau dạ dày thì không nhất thiết là chúng ta phải nằm viện, nhưng mà chúng ta cần kiên trì để chữa hàng ngày, có đúng không ạ? Vâng ạ, thưa chị Thanh Phương, là cái bệnh viêm loét dạ dày tá tràng ấy thì nó do rất là nhiều nguyên nhân khác nhau. Trong đó thì nó liên quan đến chế độ sinh hoạt, liên quan đến quá trình stress lâu ngày hoặc là chế độ ăn uống. Đấy, rồi là bây giờ thì người ta tìm thấy là do cái vi khuẩn H. pylori. Đấy, và có rất là nhiều các cái yếu tố ảnh hưởng đến nó. Thành ra là cái quá trình điều trị viêm loét dạ dày tá tràng ấy là một quá trình rất là lâu dài mà thường bệnh nhân hay bị tái phát. Và cái quá trình cho một liệu trình điều trị thì thông thường cũng kéo dài đến một vài tháng. Thế chính vì vậy nhưng mà tuy nhiên nó cũng không phải là một cái bệnh cấp tính, trừ những trường hợp mà bị những cái tai biến, ví dụ như là bị xuất huyết chảy máu dạ dày hoặc là những cái tai biến khác thì chúng ta cần phải vào viện và làm theo dõi để bác sĩ có những phác đồ điều trị đánh giá. Thế còn đâu thì những cái người bình thường chúng ta hoàn toàn vẫn có thể sinh hoạt, vẫn có thể lao động, học tập và sử dụng những cái phương pháp điều chỉnh chế độ sinh hoạt cũng như là dùng thuốc tại nhà. Tuy nhiên thì phải rất là kiên trì để cho bệnh điều trị được dứt điểm cũng như là tránh cái nguy cơ tái phát sớm. Thông thường thì những bệnh nhân đau dạ dày họ sẽ phải sử dụng những cái loại thuốc gì và khoảng bao nhiêu lâu thì họ sẽ có thể chữa dứt điểm căn bệnh của mình? Với cái nhóm mà có vi khuẩn H. pylori thì cái phác đồ thông thường ấy, đầu tiên là phải có cái kháng sinh để tiêu diệt cái H. pylori. Thì thông thường người ta sử dụng 2 loại kháng sinh trở lên để mà điều trị nó, và còn tùy thuộc vào cái phác đồ đấy là phác đồ đầu tiên hay là điều trị sau tái phát. Đấy, mà có những sự điều chỉnh khác nhau và sử dụng các phác đồ khác nhau. Thứ hai là người ta dùng một cái thuốc là giảm tiết axit. Giảm tiết axit thì cũng có đến vài cái nhóm, ví dụ như là nhóm ức chế cái H1 nó cũng làm giảm tiết axit, và đồng thời là nhóm ức chế bơm proton làm giảm cái axit ở thành niêm mạc dạ dày. Đấy, rồi là thêm một cái nhóm nữa là nhóm băng niêm mạc dạ dày, bảo vệ và bao phủ các cái vết loét để làm cho vết loét được nhanh lành hơn và có thời gian để tự phục hồi. Đấy, rồi là một cái nhóm nữa là cái nhóm mà kích thích cái tăng sinh các cái dịch nhầy mucin, tức là cái niêm mạc dạ dày. Đấy, và một cái nhóm nữa thì người ta cũng có thể sử dụng rất là những cái yếu tố làm cắt cái nguy cơ ví dụ như là bị stress, căng thẳng thần kinh hoặc lo âu, mất ngủ dẫn đến các cái bệnh viêm loét dạ dày này. Tùy theo phác đồ thì có cái thời gian điều trị khác nhau. Với phác đồ kháng sinh thì thông thường một cái liệu trình sử dụng kháng sinh ở trong vòng khoảng 10 ngày. Và nếu mà các trường hợp mà bị tái phát điều trị đợt 2, đợt 3 thì các bác sĩ có thể sử dụng kháng sinh lên đến 14 ngày. Và các cái thuốc giảm tiết axit thì có thể dùng từ 14 đến 28 ngày và thậm chí kéo dài hơn. Với một số các cái trường hợp mà viêm loét dạ dày rất là nặng hoặc là có kèm theo hội chứng trào ngược dạ dày thực quản thì cái quá trình sử dụng các cái thuốc giảm tiết axit có thể lên đến vài tháng, và kèm theo đó là có thể dùng thêm những cái thuốc mà băng niêm mạc dạ dày và làm phục hồi các cái tổn thương niêm mạc dạ dày nữa. Tuy nhiên đây là một cái bệnh mà rất là hay bị tái phát, bởi vì bản thân vi khuẩn H. pylori thì rất khó bị tiêu diệt bởi kháng sinh. Cho dù là phác đồ tiên tiến nhất thì cũng vẫn còn một cái tỷ lệ nhất định vi khuẩn sống sót. Chính vì vậy mà cần phải điều trị kiên trì để tránh cái tái phát. Có khoảng hơn 40 nguyên nhân gây ra bệnh dạ dày, trong đó nguyên nhân chủ yếu và các yếu tố thúc đẩy bệnh phát triển gồm căng thẳng về thần kinh, tâm lý do chấn thương về tâm thần tình cảm hay lo nghĩ buồn phiền, do rối loạn chức năng của các tuyến nội tiết, do rối loạn nhịp điệu và tính chất của thức ăn như dùng nhiều rượu, các chất chua cay, thuốc lá, ăn thiếu dinh dưỡng, vitamin. Có những vấn đề về thể trạng và di truyền. Ông bà, bố mẹ bị mắc viêm loét dạ dày, tá tràng thì con cháu cũng có thể mắc bệnh này. Ảnh hưởng của môi trường bên ngoài như độ ẩm, áp lực, nhiệt độ. Ở Việt Nam, bệnh thường tiến triển vào mùa rét. Lạm dụng rượu, thuốc lá tăng nguy cơ mắc bệnh đau dạ dày. Trong những năm gần đây, nhiều công trình nghiên cứu đã cho rằng xoắn khuẩn Helicobacter pylori (HP) làm thoái hóa lớp chất nhầy bảo vệ niêm mạc dạ dày, gây độc tố cho tế bào dạ dày. Ở địa chỉ email duykhoinguyen1980a.gmail.com thì khán giả có hỏi là: tôi được biết là nghệ rất tốt cho bệnh nhân dạ dày, lại là loại cây trồng trong nước nên giá thành rẻ mà lại tin tưởng được. Nhưng tại sao tôi sử dụng tinh nghệ trộn mật ong đã 3 tháng rồi mà bệnh thì không mấy thuyên giảm? Và tôi sử dụng nguồn tinh nghệ của người quen nên không phải lo về chất lượng của nghệ.
cây nghệ quả thật là một cái vị thuốc rất là quý để mà điều trị cũng như là hỗ trợ cho cái quá trình điều trị viêm loét dạ dày với một cái cơ chế rất là tổng hợp, vừa là diệt vi khuẩn H. pylori, vừa là tăng dịch nhảy mucin để bảo vệ, vừa làm lành các cái vết tổn thương. Tuy nhiên thì cái hoạt chất curcuminoid ở trong nghệ vàng ấy lại là một cái hoạt chất rất là ít tan trong nước. Chính vì vậy mà cơ thể gần như không hấp thu được, và khi mà sử dụng với một cái liều lượng để mà có tác dụng ấy, thì các nhà khoa học đã tính là phải sử dụng liều lượng rất là cao. Và trong tinh bột nghệ thông thường thì cái hàm lượng curcuminoid nó chỉ từ 3 đến 5% thôi. Và để mà có tác dụng trên viêm loét dạ dày thái tràng và với cái liều dùng mà của curcumin thông thường thì các nhà khoa học đã tính là phải từ 4 đến 12 gram, tức là tương đương với cỡ khoảng độ hơn 100 gram tinh bột nghệ bình thường. Và cái liều, nếu mà sử dụng liều lượng như vậy thì các cái thành phần bất lợi trong nghệ đấy, trong cái tinh bột nghệ chưa được loại bỏ, như là các cái tạp chất, rồi là tinh dầu, rồi là những cái dạng nhựa, thì nó lại có thể làm kích thích dạ dày. Và một cái điều nữa, tức là khi sử dụng tinh bột nghệ như vậy thì nó không tan, cho nên là nó lại bám vào trên bề mặt niêm mạc dạ dày và nó lại trở thành một yếu tố gây kích ứng. Và chính cái kích ứng đấy lại làm cho bệnh viêm loét dạ dày nặng hơn. Vì cái lý do độ tan rất là thấp, thành ra là các nhà khoa học để tận dụng được cái khả năng chữa bệnh của cây nghệ thì đã sử dụng các cái biện pháp như là sử dụng công nghệ nano, mà ở Việt Nam thì cũng có một cái đề tài nghiên cứu của Viện Hàn Lâm khoa Việt Nam đã bào chế thành công cái nano curcumin, tức là cái tinh nghệ nano dưới dạng kích thước rất là nhỏ và lại tan ở trong nước. Ngày nay, với sự phát triển của khoa học kỹ thuật, việc ứng dụng những công nghệ hiện đại trong điều trị các bệnh dạ dày, đặc biệt là ung thư dạ dày và viêm loét dạ dày tá tràng đang được nhiều khoa học quan tâm. Ứng dụng công nghệ nano vào sản xuất thuốc là một thành tựu quan trọng đáng kể trong ngành y học Việt Nam. Công nghệ nano đã chia tách các hoạt chất quý từ cây nghệ thành kích thước siêu nhỏ, giúp người bệnh hấp thụ tối đa hoạt chất này để chữa ung thư. Cái bột nghệ này, nó không tan trong nước, và khi mà mình uống vào chẳng hạn, hoặc mình ăn vào đấy thì hấp thụ rất ít. Thế nhưng mà khi mà chế tạo nó ở cái dạng kích thước nano, nó tan trong nước thì như thế là nó hấp thụ tốt hơn rất là nhiều. Curcumin mà thường đấy thì cái hấp thu của nó rất ít, chỉ có 3-4% thôi. Nhưng mà với cái nano curcumin thì nó hấp thu tới 95%. Và vì thế cho nên là cái hiệu quả của nó sẽ tăng lên gấp 30-40 lần. Từ lâu, nghệ có vai trò quan trọng trong đông y đối với bệnh dạ dày. Tuy nhiên, để có thể hấp thụ các tinh chất từ nghệ vào điều trị các bệnh lý dạ dày thì đòi hỏi người dùng phải sử dụng với liều lượng cao. Tuy nhiên, với việc ứng dụng nano trong chiết xuất curcumin từ nghệ đang được coi là chất tiêu biểu cho thế hệ mới, các chất chống ung thư từ thảo dược có hiệu lực mạnh, lại an toàn sau khi sử dụng thường xuyên, lâu dài. Thưa dược sĩ ạ, khán giả Vũ Đức Mậu ở Thường Tín, Hà Nội có hỏi là tôi bị đau dạ dày nhưng tôi thấy là trong thực tế cuộc sống thì rất là khó để có thể tuân thủ quy định của bác sĩ đưa ra, vì còn phải tiếp khách để phục vụ công việc. Những lúc như vậy thì không thể từ chối một vài chén rượu. Xin dược sĩ có thể cho tôi lời khuyên. Vâng, người ta cũng thấy rằng là cái việc mà ăn uống không điều độ, mà đặc biệt là trong đó cái việc sử dụng rượu ấy, là một trong những nguyên nhân gây lên viêm loét dạ dày tá tràng và có thể làm cho bệnh nặng hơn. Trong trường hợp mà không thể tránh được thì có thể là tránh bằng cách là chúng ta thay vì uống rượu mạnh thì chuyển sang uống rượu vang, hoặc là uống nhẹ nhẹ một chút thôi. Và thứ hai là đặc biệt là không được dùng rượu, uống rượu khi mà cái dạ dày của chúng ta đang đói. Có thể là chúng ta ăn một cái chút gì vào trước khi mà uống rượu, hoặc là có một cái biện pháp nữa là chúng ta có thể uống một cái thuốc mà băng niêm mạc, bảo vệ niêm mạc dạ dày trước khi cái quá trình uống rượu đấy. Uống cả rượu lẫn với cả bia, hoặc là những cái đồ uống mà có sinh hơi khác, ví dụ như là đồ uống có ga chẳng hạn, bởi vì nó sẽ gây kích thích cái niêm mạc và chúng ta sẽ bị nặng hơn. Vâng, xin được cảm ơn dược sĩ. Thưa quý vị và các bạn, như vậy là đối với các bệnh nhân bị đau dạ dày thì thông qua chương trình ắt hẳn là quý vị đã có những cái thông tin bổ ích. Đó là chúng ta có thể sử dụng nghệ dưới dạng nano để có thể chữa căn bệnh đau dạ dày của mình. Và có một điều đặc biệt đó là cây nghệ thì lại có rất sẵn ở Việt Nam với chi phí lại không hề cao. Đến đây thì chương mục tư vấn sức khỏe mỗi ngày của chúng tôi xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại vào giờ này ngày mai.